Xin kính chào quý vị và các bạn. Hoàng Vân quay trở lại với tập mới của series Yêu Thương Chữa Lành. Đây là chuỗi tư liệu ghi lại những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y bằng một phương pháp mà khoa học thế giới chưa từng biết đến. Mục đích của phương pháp này mang đến cho chúng ta một góc nhìn mới về căn nguyên gây bệnh và tầm quan trọng của việc thay đổi trong quá trình chữa lành mà chúng tôi gọi đó là chuyển tâm khỏi bệnh. Nhân vật chính của chúng ta kỳ này là anh Thế Anh, đến từ Hà Nội. Vợ chồng anh có 2 người con trai sinh đôi và cả 2 cháu đều được chẩn đoán mắc phải hội chứng tự kỷ. Mặc dù gia đình đã kỳ công tìm kiếm khắp nơi những biện pháp can thiệp để hỗ trợ cho 2 cháu có thể hòa nhập với cuộc sống thường ngày, thế nhưng kết quả vẫn không có tiến triển tích cực trong suốt nhiều năm. Đến khi 2 con lên 9 tuổi, gia đình anh biết đến thầy. Nhờ sự giúp đỡ và chữa trị của thầy mà giờ đây 2 người con trai sinh đôi yêu quý của vợ chồng anh đã được hội nhập, học tập như những bạn trẻ khác đồng trang lứa tại mái trường cấp 3. Bây giờ xin mời các bạn cùng đón xem. Cái con đường mà tìm kiếm lại vái tứ phương của anh nó như thế nào? Anh chị làm ở đâu ạ? Mình thì làm giáo viên trường Đại học Đại Nam, mình dạy kế toán. Còn xã thì làm bên ngân hàng, bên Vietinbank. Thì đây thì mình có 2 bạn sinh đôi. 2 bạn sinh đôi thì nó cũng là sinh đôi tự nhiên thôi, chứ không phải là sinh đôi có sự can thiệp của y học gì cả. Tuy nhiên là đến năm 2 tuổi rưỡi thì phát hiện ra các cháu có cái chứng bệnh tự kỷ. Thì khi mới phát hiện ra, gia đình hoang mang lắm. Cũng nhờ mấy anh bạn bên đại học sư phạm cũng đi học ở Nhật về, mời các bạn đi đến bạn ấy kiểm tra cho 2 cháu. Bạn ngồi cả buổi, bạn ngồi bán test. Sau đó bạn ấy cũng động viên rất là khéo, vì các bạn là dân tâm lý. Và động viên rất là khéo, anh yên tâm đi, không lo đâu, cháu chỉ nó bị hơi hơi thôi. Nhưng mà càng ngày thì càng thấy các cháu nó cũng có những cái biểu hiện nó rất là rõ rệt. Như là nó chậm nói này, chậm biết đi này, rồi là nó không cứng, răng mọc chậm, lâu thay răng, và đặc biệt là cái vấn đề nói năng là mãi sau này mới nói được. Cái bệnh tự kỷ này thì trên thế giới chưa có thuốc chữa, và em cũng đọc rất nhiều tài liệu liên quan, và đặc biệt là bạn bè làm bên tâm lý nên là các bạn ấy cũng giới thiệu rất là nhiều sách, mua cả yến sách, nhưng mà suy cùng là cũng không giải quyết gì được. Thì cũng đến bệnh viện Nhi cũng khám. Bệnh viện Nhi khám thì người ta cũng nói là tự kỷ, và người ta nói thì nghe khiếp lắm. Dạ. Lúc mà thì tâm trạng của anh Thế Anh như thế nào? Thực ra thì em cũng buồn, nhưng mà đặc biệt là vợ em thì nhiều khi vợ em nó không chấp nhận cái sự thật đấy. Sốc thực sự, vợ em sốc thực sự. Thì bệnh của các cháu nên là nói chung gia đình cũng tìm đủ mọi cách, cúng bái cũng có, đi khắp thầy khắp nơi cũng có, nhưng mà suy cùng là sau cũng không giải quyết được câu chuyện gì cả. Sau tình cờ đấy thì gặp đến anh Trung Hà. Thì anh đến là khách hàng bên ngân hàng chỗ vợ ấy. Thì anh đến anh nói chuyện, và không hiểu tại sao hôm nay lại muốn nói chuyện với cô này. Thì anh ấy nói chuyện, thì anh Trung mới giới thiệu đến, thì vợ em thì bình thường cũng không có thời gian để nói chuyện đâu, nhưng hôm đấy không hiểu sao lại cũng vắng khách để ngồi nói chuyện. Đấy, chị vợ về và nói chuyện cái thì em bảo ôi thì gặp anh người này ngay, nhưng mà anh Trung lại bận đi Sài Gòn đây một tháng, gần tháng sau em ra. Thì anh Trung thì rất thận trọng, anh sợ em không hiểu, không tin. Anh mời đến nhà uống nước nói chuyện buổi tối. Thì khi anh nói thế thì em thấy bảo ok, thì cái phải nhờ anh giới thiệu đi ngay, giới thiệu cho thầy. Thì anh bảo là nếu bây giờ mà gọi điện cho thầy là thầy bắt đi luôn, lúc bây giờ là 11 giờ đêm rồi. Nhưng thôi bây giờ 2 đứa như này thì phải xin thầy đến hôm sau mới đến. Để sáng hôm sau đến thì anh Trung Hà dẫn đến, 2 vợ chồng anh dẫn. Thì đến gặp thầy thì 2 thằng nó nghịch lắm. 2 vợ chồng và cả bà nội nữa đi và ôm giữ cho các bạn trẻ con. Ông nó chạy nó quẩy. Nhưng sau khi nghe thầy nói chuyện thì em nghĩ ngay đây là nơi cuối cùng để chữa bệnh cho 2 đứa này. Thì tuy nhiên là thầy cũng chia sẻ cho chúng em hiểu, và sau khi lên được gặp thầy chúng em hiểu là câu chuyện là thực ra chữa bệnh cho 2 đứa nhỏ chính là chữa bệnh cho bố mẹ. Bố mẹ phải thấu hiểu, bố mẹ phải mở rộng tình yêu thương, hành thiện làm phúc là nhiều, yêu thương thật nhiều thì mới có hy vọng để cứu giúp các bạn ấy. Còn thầy chỉ cho con đường để mình đi, những cái gì vượt ngưỡng thì thầy giúp. Thì em có một niềm tin rất chắc chắn là hai bạn em nó sẽ không có vấn đề gì cả, nó sẽ trở thành những người bình thường, thậm chí là những người rất là ok. Thì quá trình được lên trên này nó cũng gian nan, cũng vướng đủ thứ. Thì khi mà thầy được lên đây, thầy cho
ở trên này 1 tháng liền thì cái lần đầu tiên rồi bắt đầu đi về thì cháu có đi học. Hồi đấy mà vào học lớp 3 rồi. Đi nghỉ hè đấy xong để vào lớp 4. Thì để xin về thì không về được. Về thằng bé nó cứ tự tát vào mặt nó. Thằng lớn thì ok, đi về được bình thường để đi học. Nhưng mà thằng bé thì nó cứ tự tát vào mặt nó. Tát đến tụ máu trong mắt. Mà không ai giữ được. Cứ tự nó vậy thôi. Thì những cái thứ đấy nó thuộc thể phi vật chất, và nếu như không có thầy giúp thì chắc là không vượt qua được. Cái phương pháp chữa bệnh của thầy thì cũng rất đặc biệt. Có những cái thứ mà ví dụ vượt ngoài cái khả năng để hiểu biết của mình, thì mình hồi đấy thì thời điểm đấy mình cũng không hiểu đâu, không hiểu như thế nào cả. Thế thì thầy thì nghĩ rằng thầy nói là thầy sẽ cho chúng nó bông sen để thầy cân bằng lại cho chúng nó, thì nó sẽ hoàn gắn lại những vùng tổn thương đấy. Họ thậm chí là có những trường hợp mà lúc thầy bảo là linh hồn nó bị chạy bay ra ngoài ấy, thì thầy cũng bằng cái tình yêu thương, bông sen yêu thương đấy hút linh hồn nó về. Thì khi mà linh hồn về thì thầy ví là giống như là cái nhà có sổ đỏ, thì lúc đấy thì nó sẽ không bị những thế lực khác xâm nhập. Thế tuy nhiên là do mình chưa cân bằng được họa phúc, thế nên là thỉnh thoảng các cháu nó vẫn cứ bị bay ra ngoài. Thế là lúc đấy thì lại phải nhờ thầy để hỗ trợ giúp. Đấy thì để cho các cháu cân bằng được thì phải bằng tình yêu thương bố mẹ, thì các cháu nó mới cân bằng được, nó mới neo giữ được cái linh hồn đến lâu dài. Nếu không thì lại người này đi người kia lại đến, thế lực này mạnh hơn thế lực kia, nên là các cháu lại bay ra ngoài. Thế thì thầy chỉ dẫn cho một cách để làm cho các cháu nó mạnh lên, một cách là mình bố mẹ phải tỏa được nhiều tình yêu thương hơn nữa, mở rộng tình yêu thương hơn nữa, để giúp các cháu nó sẽ cân bằng được. Gia đình mình rất là may mắn được gặp thầy và được gặp các cô các bác trên này, mọi người động viên hỗ trợ. Đặc biệt là sự gọi là chỉ dạy của thầy nó rất đơn giản, nhưng mà con đường đi thì không phải ai cũng làm được, phải chấp nhận hy sinh những cái thứ gọi là chung của xã hội bây giờ, ví dụ như là những cái lợi ích tầm thường ấy, sự tham lam nó quá lớn thì cũng không làm được. Hay là ngay từ khi mà hai bạn nhà mình mắc cái chứng bệnh này, rất nhiều bạn bè anh em đều nói là có bên đấy là đăng ký các cháu hưởng được chính sách trẻ tự kỷ, được mà hỗ trợ cái này hỗ trợ cái kia. Nhưng quan điểm của mình là đấy là con gái của mình phải chịu trách nhiệm. Mình không muốn đăng ký để các cháu trở thành trẻ tự kỷ và để xã hội phải gánh chịu những cái hậu quả mà do chính gia đình mình nó đang phải gánh chịu, thì mình tự làm. Đến thời điểm này thì mình không đăng ký cho các cháu bất kỳ cái quyền lợi gì liên quan đến tự kỷ cả. Bản thân em có niềm tin rất lớn về cái con đường mà thầy chỉ cho mình đi, nó là con đường mở rộng cái tình yêu thương, hành thiện, làm phúc thật nhiều để giúp các cháu, và đặc biệt là tỏa nhiều tình yêu thương để cho các cháu cân bằng lại được. Cái quá trình như vậy thì sau đấy thì thằng bé ở lại đến 2 tuần sau thì mới cân bằng trở lại, thì mới được quay trở về đi học. Thì trong quá trình đi học ở trường thì các cháu cũng thỉnh thoảng cũng có những cái biểu hiện tăng động, thế thì lại gọi điện nhờ thầy giúp. Đấy, những hôm ở nhà có biểu hiện thì gọi điện nhờ thầy giúp, thế xong các cháu lại bình thường. Vào những cái thời điểm cuối tuần thì lại mấy bố con lại dẫn nhau lên trên này ở 1-2 hôm, xong rồi lại thầy giúp. Đấy thì cái cách thầy giúp nó rất đơn giản, thì đến ăn uống nghỉ ngơi, nó không có thuốc men gì cả, nghỉ ngơi và định hướng vào con đường hành thiện làm phúc để trả nợ. Thế dần dần đến bây giờ thì các cháu thì học qua lớp 9. Các cháu học qua lớp 9 thì một bạn thi vào một cái lớp rất là tốt, còn bạn kia thì bạn em thì nó yếu hơn một chút thì nó không thi được vào lớp đấy, thì em xét học bạ cho các cháu vào một trường. Tuy nhiên là để tiện đưa đón hai cháu thì em cho các cháu học cùng một trường. Thế nên học lớp 10 thì các cháu học khá là ổn. Thì cậu anh lớn là cậu Khôi này, cậu còn hướng dẫn em học được. Và đến bây giờ thì gần như các bạn ấy khá là tự giác. Buổi chiều thì buổi sáng hai em đi học. Những hôm nào mà mẹ book Grab thì anh tự đạp xe, còn nếu không thì không book được Grab thì hai anh em chở xe đạp về. Thì hai anh em về thì tự triển khai ăn cơm thôi. Cơm nước thì nhà buổi sáng cắm sẵn rồi thì các bạn tự nấu ăn, tự chuẩn bị ăn, sau đó thì rửa dọn cho nghỉ ngơi. Có thể nói bây giờ là tự kỷ và trầm cảm là những cái bệnh mà đang gây rất nhiều nhức nhối trong xã hội. Thế nhưng mà các bậc phụ huynh là thường là không nhận ra, hoặc là nhận ra nhưng mà chưa có nhiều kiến thức về nó, hoặc là thường có xu hướng là giấu bệnh. Thì anh có đồng ý với quan điểm đó không? Và là một người cha có con đã vượt qua những cái hội chứng đó và hiện bây giờ đang rất tốt, thì anh có lời khuyên gì cho các bố mẹ không? Thực ra thì
cái chứng mà mất ngủ này rồi tự kỷ các thứ khác thì mình nghĩ là rất nhiều, nhưng họ thường đa số là họ giấu, bởi vì cũng là vì cái tôi cá nhân của họ mà nói ra thì sợ xấu hổ, nhưng suy cho cùng là khi mà cái tôi càng lớn thì càng giấu giếm thì lại bế tắc nó càng lớn. Thì mình nghĩ là đến thời điểm này thì chúng ta cùng phải nhìn rõ một cái bản chất câu chuyện là tất cả những cái hội chứng như mất ngủ này, tự kỷ, tất cả thứ thì thuốc men không giải quyết được. Thuốc nó chỉ giải quyết được, giả sử mất ngủ thì uống vào giải quyết được 1-2 hôm thôi, nhưng xét về lâu về dài chúng ta sẽ lệ thuộc vào nó. Thì bằng cách chữa bệnh như của thầy nói là chúng ta sẽ phải cởi mở, buông bỏ sân hận, mở rộng tình yêu thương và hành thiện làm phúc. Lúc đó thì cái cơ thể chúng ta cái tình yêu nó được mở rộng, nó sẽ cân bằng lại tất cả mọi thứ. Cơ thể chúng ta nó như là thầy ví nó một cỗ máy cực kỳ hoàn hảo thế, thì những cái bộ phận nó hư hỏng thì bằng cái tình yêu thương nó tự cân bằng lại được, nó tự sửa chữa lại được. Thì lúc đó chúng ta sẽ có một cái cuộc sống tốt và chúng ta có cái giấc ngủ ngon lành. Và lúc đó thì chúng ta sẽ tự nhiên cái tình yêu chúng ta nó lớn lên, cái lòng tham chúng ta nó bớt đi, thì mọi thứ nó sẽ ổn thôi. Chứ bây giờ chúng ta cứ quay cuồng với cuộc sống cơm áo gạo tiền danh lợi mà chúng ta không quan tâm đến cái đời sống tinh thần của mình, không hiểu đúng về cái đời sống tinh thần cũng như không hiểu đúng về góc độ tâm linh, mà chúng ta nghĩ chuyển thành mê tín dị đoan ấy, thì càng ngày chúng ta càng đi vào bế tắc. Hy vọng là mọi người sẽ nhìn nhận lại và có một cách suy nghĩ đúng, hành động cho đúng, cởi mở, buông bỏ yêu thương, buông bỏ sân hận, mở rộng tình yêu thương. Đấy là cái điều mà chúng ta cần làm. Và mình cũng đọc rất nhiều những tài liệu và những cái tấm gương mà đã từng bị tự kỷ, ví dụ như là ông Edison, rồi là một số các nhà khoa học khác đã nổi tiếng và họ đã từng bị như thế, và họ phải nhờ bằng một cái tình yêu rất là lớn từ người thân hoặc từ một thầy cô giáo nào đó hay là một cái gì đó thì họ mới thoát được. Nên đến thời điểm đấy thì mình cũng nghĩ đến càng ngay cả thời điểm này mình nghĩ là không có thuốc để chữa được bệnh. Nó liều thuốc duy nhất nó là tình yêu thương, cái sự quan tâm của cả bố và mẹ thì sẽ giúp các bạn ấy cân bằng lại. Ở đây thì thầy thường nói là trị bệnh tận gốc, thì anh có nghĩ là cái phương pháp của thầy đó là phương pháp trị bệnh tận gốc không? Và cái gốc của những cái căn bệnh như vậy thì bây giờ là anh có đang cho là anh đang đi đúng con đường để trị cái gốc của gia đình anh? Thực ra với cái suy nghĩ của mình thì mình hiểu con đường đi và cách xử lý của thầy đang đúng là xử lý tận gốc, và đến bây giờ mình cũng đang đi làm theo cách đúng rồi, xử lý theo cách gốc. Suốt từ hồi lên thầy là từ năm 2017 mình gặp thầy giờ mình không uống viên thuốc nào cả. Mặc dù cũng có những lúc mà có những cái biểu hiện về đau đầu nhưng mình không có dùng thuốc, mình cân bằng và tự điều chỉnh. Và đến thời điểm này thì không có một viên thuốc nào vào người từ hồi đấy giờ. Thì mình nghĩ là đây là cái cách mà nó sẽ giúp cho cái việc chữa trị bệnh tận gốc nó sẽ thành công. Tuy nhiên là nếu như khi mà chúng ta cân bằng lại được rồi mà chúng ta có thêm những cái liều thuốc bổ dưỡng hỗ trợ thì lúc đó thì nó mới có tác dụng, nó không ảnh hưởng đến những cái bộ phận khác của cơ thể. Nhưng bây giờ mà chúng ta chưa hiểu về nó, chúng ta đi chữa chỗ này, bộ phận này, ví dụ như chữa dạ dày chẳng hạn, nhưng mà chúng ta không hiểu được cái gốc của cái dạ dày để chữa như thế nào, thì chúng ta cứ uống thuốc dạ dày, uống thuốc được có thể xử lý được cái dạ dày nhưng cũng gan thận lại hỏng. Thì như vậy là nó không phải chữa tận gốc nữa mà nó là lợn lành chữa lợn què. Thì mình nghĩ là khi mà những cái tác nhân xấu ở những cái vị trí đấy, những cái phần oán hận đã được người ta tạm tha cho để chúng ta có cơ hội hành thiện làm phúc, thì lúc ấy họ ra ngoài rồi thì lúc ấy chúng ta uống thuốc thì nó sẽ rất có tác dụng. Thậm chí chúng ta không cần phải uống nhiều, nhưng chúng ta chỉ cần một chút thôi, thế thì cũng đã đủ để chữa tất cả những cái thứ mà chúng ta đang mắc phải rồi. Chúc mừng gia đình anh. Xin cảm ơn. Chúng ta đã vừa lắng nghe những điều kỳ diệu đến với gia đình anh Thế Anh ở Hà Nội. Trong video, anh Thế Anh đã gửi gắm: hành trình chữa bệnh cho hai con cũng chính là hành trình chữa bệnh của bố mẹ. Điều này chắc hẳn đã mở ra cho chúng ta rất nhiều suy nghĩ. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về bệnh tật khi chẳng may chúng ta mắc phải trong cuộc sống. Đồng thời cũng đem đến cho các bạn một phương pháp điều trị bệnh tận gốc, không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Mặc dù kết quả chưa phải là đại trà, thế nhưng những gì đạt được đối với người bệnh cũng mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi. Vậy bạn có suy nghĩ gì về video lần này? Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ có nhận định và nghiên cứu để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng thảo luận với chúng tôi ở bên dưới video nhé. Nếu thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó đến nhiều người hơn.
Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mọi thông tin liên hệ hãy gửi đến cho chúng tôi thông qua địa chỉ thư điện tử bongsenilthương@gmail.com.